Hello anh em. Thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách chia đôi màn hình máy tính nhé. Thì có thể chia 2, chia 3, chia 4 đều được ấy. Thì trên Windows có một tính năng tên là Snap Window. Cái tính năng này thì khi mà anh em kích vào cái ô vuông này thì nó sẽ có rất là nhiều tùy chọn và chia màn hình máy tính cho anh em. Ví dụ anh em muốn chia đôi thì sẽ chia như này. Đấy. Hoặc là mình để di chuyển vị trí của bất cứ cái cửa sổ nào, ví dụ như mình sẽ chia như thế này, chia trong trường hợp anh em muốn chia 3 hay chia 4 chẳng hạn thì anh em cứ ấn vào chỉ vào đây này, anh em chọn cái mục ví dụ chia 3 như này thì chẳng hạn, thì mình sẽ chọn cái ô to nhất trước thì là ô này, và ô thứ hai là cái ô này. Đấy, ví dụ mình chọn Only Office là cái ô này, và mình chọn ô cuối cùng là ô trình duyệt chẳng hạn thì sẽ như thế này. Và anh em hoàn toàn có thể thay đổi kích thước của những cái ô này, ví dụ mình sẽ kéo cái này đi. Đấy, thì hai cái này sẽ nhỏ lại, mình kéo tiếp thì hai này tiếp tục có nhỏ lại. Đấy, và mình có thể kéo ngược lại như thế này. Đấy, nó rất là đơn giản thôi. Và nếu mà anh có thấy video này hay và ước thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn em, bye bye.